Xin chào các bạn, mình là Sang. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá những bí mật khoa học đằng sau các âm thanh tự nhiên quen thuộc quanh ta. Bạn đã bao giờ tự hỏi vì sao tiếng gió, tiếng sấm hay tiếng sóng lại có âm thanh đặc biệt như vậy chưa? Đằng sau mỗi âm thanh là cả một thế giới khoa học và những cơ chế vật lý tinh vi. Nào, chúng ta cùng bắt đầu chuyến du hành vào thế giới âm thanh của mẹ thiên nhiên nhé! Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu về tiếng gió. Một âm thanh quen thuộc nhưng đầy bí ẩn. Gió là sự chuyển động của không khí, nhưng bản thân nó không phát ra âm thanh mà tai người nghe được. Âm thanh chỉ xuất hiện khi gió gặp vật cản tán cây, dây điện, kẽ cửa sổ. Khi gió thổi qua vật cản nhỏ như dây điện, nó tạo ra các xoáy không khí nhỏ, sinh ra tiếng rít cao. Ngược lại, vật cản lớn như thân cây hay góc nhà tạo ra âm thanh trầm như tiếng hú. Hiện tượng vật lý đứng sau đó là xoáy vốn Karman. Các xoáy không khí xen kẽ tạo ra rung động truyền đến tai ta. Tốc độ gió càng mạnh, âm thanh càng lớn và dữ dội, từ tiếng thì thầm nhẹ nhàng đến tiếng gào thét của bão. Đôi khi, tần số rung động của gió trùng với tần số cộng hưởng của vật thể, làm âm thanh vang lên rõ rệt, như tiếng gió hú qua khe cửa hay tiếng sáo vi vu. Trong rừng, hàng triệu vật căn, tự thân cây đen từng chiếc lá, cùng tạo nên một bản giao hưởng phức tạp, đó là tiếng rừng xào xạc. Độ ẩm và nhiệt độ không khí cũng ảnh hưởng đến cách âm thanh truyền đi, tạo nên sự đa dạng tinh tế của tiếng gió. Mỗi lần gió thổi, thiên nhiên lại chơi một bản nhạc ngẫu hứng, độc nhất vô nhị. Hãy thử lắng nghe kỹ hơn lần tới khi bạn nghe thấy tiếng gió. Đó là sự kết hợp của vô số yếu tố vật lý và môi trường. Tiếng gió không chỉ là sự chuyển động của không khí, mà là một bản giao hưởng của tự nhiên. Đó là tiếng thì thầm của lá, tiếng rít của dây điện, tiếng hú của góc nhà, tất cả hòa quyện thành một giai điệu độc đáo. Mọi khoảnh khắc, mọi nơi chồn, tiếng gió lại mang một sắc thái riêng biệt. Đó là lời nhắc nhở về sự vận động không ngừng và vẻ đẹp ẩn giấu trong những điều bình dị nhất quanh ta. Hãy để tiếng gió dẫn lối bạn cảm nhận thiên nhiên sâu sắc hơn. Đằng sau mỗi âm thanh là một câu chuyện khoa học kỳ diệu, và tiếng gió, dù nhẹ nhàng hay dữ dội, luôn là bản nhạc nền của cuộc sống. Hãy lắng nghe và cảm nhận. Tiếp theo, hãy khám phá âm thanh hùng tráng của sấm sét. Sấm là kết quả của một vụ nổ khí quyển do tia sét tạo ra. Khi sét phóng qua không khí, nhiệt độ trong kênh sét có thể lên tới 30.000 độ C, nóng hơn cả bề mặt mặt trời. Sự giãn nổ đột ngột của không khí tạo ra sóng xung kích, lan truyền thành tiếng nổ mà ta gọi là sấm. Một tia sét kéo dài hàng cây số, nên âm thanh từ các đoạn khác nhau đến tai ta vào những thời điểm khác nhau, tạo thành tiếng âm vang kéo dài. Âm thanh còn bị phản xạ, khúc xạ qua mặt đất, tòa nhà, núi đồi, làm tiếng sấm vang dội hơn. Ở thung lũng, tiếng sấm vang vọng lâu hơn do bị phản xạ nhiều lần. Ở đồng bằng, âm thanh ngắn và gọn hơn. Chúng ta luôn thấy tia chớp trước khi nghe tiếng sấm vì ánh sáng di chuyển nhanh hơn âm thanh rất nhiều. Bạn có thể ước tính khoảng cách đến nơi sét đánh bằng cách đem sổ dây từ lúc thay chớp đến khi nghe sấm, rồi chia cho 3 ra số km. Ví dụ, đem 6 giây nghĩa là sét cách bạn khoảng 2 km. Bản hùng ca của sấm sét là chuỗi sự kiện vật lý ngoạn mục. Media Group, Dark Clouds Gathering Before a Storm. Lightning illuminating sky followed by thunder at stock at distribute equally. Tích tụ điện năng, phóng điện, giãn nổ không khí, sóng xung kích và sự lan truyền âm thanh. Đó là minh chứng cho sức mạnh khổng lồ của tự nhiên. Tiếng sấm không chỉ là âm thanh, mà còn là lời nhắc nhở về năng lượng và sự sống động của hành tinh chúng ta. Mỗi cơn giông là một bản nhạc kịch tính của trời đất. Hãy lắng nghe tiếng sấm, bạn sẽ cảm nhận được sự vĩ đại của tự nhiên. Đằng sau mỗi tiếng nổ là một câu chuyện khoa học kỳ diệu. Sấm sét, bản hùng ca của bầu trời, một khoảnh khắc vừa đáng sợ, vừa tuyệt đẹp, và đó là sức mạnh của thiên nhiên. Giờ hãy đến với âm thanh dịu êm của sóng biển. Tiếng sóng không phải là một âm thanh đơn lẻ, mà là tổ hợp của nhiều nguồn âm, nước di chuyển, va chạm và không khí bị cuốn vào sóng. Khi sóng vỡ, hàng triệu bong bóng khí nhỏ vỡ ra, tạo nên âm thanh suy bọt đặc trưng, tiếng rì rào, xèo xèo thư giãn. Kích thước và năng lượng của sóng quyết định âm sắc sóng lớn tạo tiếng ầm vang, sóng nhỏ tạo tiếng vỗ nhẹ nhàng. Địa hình bờ biển cũng ảnh hưởng, bãi cát mịn hấp thụ năng lượng, tạo âm thanh mềm mại, bồ đá làm tiếng sóng vang dội hơn, nhịp điệu sóng thay đổi liên tục, tạo nên sự hấp dẫn không lặp lại. Mỗi con sóng là một bản nhạc riêng, không bao giờ giống nhau. Tiếng sóng biển là lời ru của tự nhiên, giúp tâm trí ta thư giãn. Hãy lắng nghe và cảm nhận sự bình yên mà biển cả mang lại. Đó là âm nhạc của đại dương, của sự sống và chuyển động không ngừng. Trở về đất liền, hãy lắng nghe tiếng mưa, âm thanh gọi nhiều cảm xúc. Tiếng mưa thay đổi tùy vào bề mặt mà giọt mưa rơi xuống. Khi mưa rơi trên mặt nước, giọt mưa tạo ra bong bóng khí nhỏ, vỡ ra thành tiếng plink đặc trưng. Kích thước giọt mưa quyết định cao độ âm thanh, giọt lớn cho âm trầm, giọt nhỏ cho âm cao. Mưa trên mái tôn tạo tiếng lợp đốp vang dội, vì tấm tôn rừng như màng loa khổng lồ.
Mưa trên lá cây tạo tiếng tí tách nhẹ nhàng vì lá mềm hấp thu rung động. Mưa trên đất xộp gần như không phát ra âm thanh, còn trên bê tông thì tiếng lách tách rõ hơn. Cơn mưa phùn tao bản nhạc nhẹ nhàng, còn mưa rào xối xa tao bức tường âm thanh ào ào. Hình dạng giọt mưa cũng ảnh hưởng giọt lớn bị dệt, tạo âm thanh khác biệt khi va chạm. Mỗi cơn mưa là một bản giao hưởng độc nhất, kết hợp giữa nước trời và thế giới bên dưới. Tiếng mưa giúp ta thư giãn, gợi nhớ kỷ niệm và làm dịu tâm hồn. Hãy lắng nghe tiếng mưa, bạn sẽ cảm nhận được sự sống động của thiên nhiên. Đằng sau mỗi tiếng mưa là một câu chuyện vật lý thú vị. Mưa không chỉ tưới mát đất trời, mà còn làm giàu cho tâm hồn ta bằng âm nhạc tự nhiên. Mỗi bề mặt, mỗi cơn mưa, mỗi khoảnh khắc đều tạo nên một bản nhạc riêng. Đó là sự hòa quyện tuyệt vời giữa nước và thế giới vật chất. Tiếng mưa, bản giao hưởng của trời đất. Hãy để âm thanh ấy xoa dịu tâm trí bạn. Mỗi giọt mưa là một nốt nhạc của tự nhiên, và mỗi cơn mưa là một bản nhạc không bao giờ lặp lại. Hãy tận hưởng khoảnh khắc ấy. Giờ hãy lắng nghe âm thanh của sự sống, tiếng chim hót. Chim tạo ra âm thanh bằng minh quan, một cơ quan đặc biệt cho phép chúng phát ra hai nốt nhạc cùng lúc. Nhờ đó, nhiều loài chim có thể tạo ra những giai điệu phức tạp, du dương. Mỗi loài chim có ngôn ngữ riêng, từ tiếng hót đơn giản đến những bản nhạc phức tạp như chim hoa mi, sơn ca. Tiếng hót giúp chim bảo vệ lãnh thổ và thu hút bản tình, một bài hát hay là dấu hiệu của sức khỏe và trí tuệ. Ngoài ra, chim còn dùng tiếng kêu ngắn để báo động, giữ liên lạc hoặc nhận biết thành viên trong đàn. Chim non phải học hót bằng cách lắng nghe và bắt chước chim trưởng thành, giống như con người học nói. Một số loài như chim nhai, chim sáo còn bắt chước tiếng các loài khác, thậm chí cả âm thanh nhân tạo. Tiếng chim hót là ngôn ngữ, là âm nhạc, là công cụ sinh tồn và kết nối xã hội. Đó là bản tuyên ngôn về lãnh thổ, lời tỏ tình, tiếng báo động và sợi dây gắn kết cộng đồng. Lần tới khi nghe tiếng chim, hãy dừng lại và cảm nhận sự phức tạp, tinh tế của giai điệu ấy. Đằng sau mỗi tiếng hót là một câu chuyện về sự sống và thích nghi. Tiếng chim là nhạc nền của buổi sáng, là dấu hiệu của một ngày mới. Hãy trân trọng và lắng nghe, bạn sẽ thấy thiên nhiên thật kỳ diệu. Mọi loài chim, mọi bài hát, mọi khoảnh khắc đều mang ý nghĩa riêng. Đó là âm nhạc của sự sống, của hy vọng và niềm vui. Tiếng chim hót, giai điệu của tự nhiên. Hãy để âm thanh ấy truyền cảm hứng cho bạn mỗi ngày. Mỗi sáng hãy lắng nghe và cảm nhận sự sống quanh mình. Đó là món quà tuyệt vời của thiên nhiên. Tiếp tục với một biến thể đặc biệt của tiếng gió, tiếng lá cây xào xạc. Âm thanh này được tạo ra khi gió tương tác với hàng triệu chiếc lá, mỗi chiếc như một màng loa tí hồn. Lá to, mềm tạo âm trầm, lá nhỏ cũng tạo âm cao. Mỗi loại cây, mỗi mùa lại có sắc thái riêng. Vào mùa hè, lá tươi tạo âm thanh êm dịu. Mùa thu, lá khô tạo tiếng sột soạt, báo hiệu chuyển mùa. Tán lá dày tạo âm thanh rào rào phức tạp, tán thưa chỉ xào sắc nhẹ nhàng. Ngoài gió thổi qua lá, còn có tiếng lá va chạm vào nhau khi cành cây rừng lạc. Tiếng lá xào xạc là tiếng ồn băng thông rộng, giống như tiếng mưa hay sóng biển, giúp che lấp âm thanh gây mất tập trung, giúp thư giãn và dễ ngủ. Đó là lý do nhiều người cảm thấy bình yên khi nghe tiếng lá cây. Mỗi khu rừng, mỗi mùa, mỗi cơn gió đều tạo nên một bản nhạc riêng biệt. Tiếng lá là lời thì thầm của rừng xanh, là âm nhạc của thế giới thực vật. Hãy lắng nghe và cảm nhận sự sống động, tinh tế của thiên nhiên quanh bạn. Đằng sau mỗi tiếng xào xạc là một câu chuyện về sự thích nghi và vận động. Tiếng lá không chỉ là âm thanh, mà còn là cảm xúc, là ký ức tuổi thơ, là sự kết nối với thiên nhiên. Mỗi lần gió thổi qua rừng là một bản nhạc mới vang lên. Hãy để tiếng lá xoa dịu tâm hồn bạn. Đó là âm nhạc của sự sống, của sự chuyển động không ngừng. Tiếng lá, lời thì thầm của thiên nhiên. Hãy lắng nghe và tận hưởng khoảnh khắc ấy. Mọi chiếc lá, mỗi cơn gió, mỗi mùa đều góp phần vào bản giao hưởng của rừng xanh. Đó là vẻ đẹp giản dị mà kỳ diệu của tự nhiên. Hạ thấp tầm mắt, ta sẽ nghe thấy dàn hộp xướng tí hồn của thế giới côn trùng. Dê, châu chầu tạo âm thanh bằng cách cọ sát hai bộ phận cơ thể, như dẻ mèn cò cánh, tạo tiếng rích rích đặc trưng. Tốc độ cọ sát quyết định cao độ âm thanh và thậm chí thay đổi theo nhiệt độ. Về sau lại dùng màng rừng ở bụng, cổ giãn cực nhanh để tạo tiếng kêu râm ran vang dội. Bùng về rộng như buồng cổng hưởng, khuếch đại âm thanh lên rất lớn. Muối tạo tiếng vỗ về bằng cách đập cánh hàng trăm lần mỗi giây. Âm thanh này không chủ đích nhưng lại rất đặc trưng. Âm thanh côn trùng chủ yếu phục vụ sinh tồn, thu hút bản tình, bảo vệ lãnh thổ, báo động nguy hiểm. Dễ đực có thể đau khẩu bằng âm thanh để xác định kẻ thống trị mà không cần chiến đấu. Một số loài bướm đêm tạo âm siêu âm để làm nhiều hệ thống định vị của dơi. Đó là cuộc chạy đua vũ trang về âm thanh trong tự nhiên. Dàn hộp xưởng tí hồn này hoạt động không ngừng từ tiếng ong vỗ về, chuồn chuồn đập cánh, đến bàn giao hưởng đêm của dê, châu chầu. Mỗi âm thanh là một câu chuyện về sinh tồn, giao tiếp, sinh sản. Lần tới khi nghe tiếng dê ra rích, hãy nghĩ về cơ chế cỗ sát tinh vi, về mục đích mời gọi bản tình và cả thế giới giao tiếp phức tạp dưới chân bạn.
Ngay cả sinh vật nhỏ bé nhất cũng có tiếng nói và câu chuyện riêng, đó là minh chứng cho sự đa dạng và sáng tạo của tự nhiên. Dàn hợp xướng côn trùng là nhạc nền của mùa hè, của đêm yên tĩnh. Hãy lắng nghe và cảm nhận sự sống động quanh mình. Mỗi tiếng kêu, mỗi nhịp điệu đều có ý nghĩa riêng. Đó là bản nhạc của sự sống, của sự kết nối vô hình. Hãy trân trọng và lắng nghe. Bạn sẽ thấy thế giới vi mô cũng kỳ diệu không kém. Đó là dàn hợp xướng tí hồn của tự nhiên. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá những bí mật khoa học đằng sau các âm thanh tự nhiên quen thuộc. Từ tiếng gió, sầm, sóng, mưa đến giai điệu của chim chóc và côn trùng, mỗi âm thanh đều là một câu chuyện kỳ diệu. Hãy lắng nghe thiên nhiên bằng cả trái tim và trí tuệ. Bạn sẽ thấy thế giới quanh mình trở nên sống động và đáng trân trọng hơn bao giờ hết.